Trong rừng có nai, có thỏ, có sói, có hổ và rắn, có loài dậu đổ bìm leo, có loài nhảy bổ vào cắn, có loài ăn không nói có loài thừa nước đục thả câu. Dắt anh theo em về mà miền Tây, thằng Tí nó hóng chuyện ai về làng mình đây. Dưới chỗ em nơi đây nhiều mồi hay, anh cứ nhậu thoải mái có xỉn em vào thay. Ý kìa chú ba, đem qua thêm con cá lóc, cá này nướng chui ăn ngon lên tới nóc. Mà ở dưới miền Tây ta nhậu ngon hết say, nhậu không thấy trời mây, không say là không về. Mình sẽ đạp gần ngứa. Ôi, chừng nào rớt con ngứa. Là người đó khuôn. Ôi, ghê quá mấy bạn ơi. Rớt đi. Chơi thua phải bốn chữ sao? Chơi ngang quá hả? Cho bốn cái đi. Chơi thua mà không cho bốn mà trốn nè. Trời đất ơi. Hai bơi xinh xinh, cá vàng bơi trong bể nước hô lên lặn xuống, cá vàng múa tung tăng. Hai bơi xinh xinh, xem bà bơi nhanh thế. Bỏ gậy nên đuổi theo lúc nhanh, ta vẫn bắt bỏ gậy cho nước thêm sạch trong. Có một kiến thức mà có thể mọi người chưa biết, cha mẹ lùn có thể sinh ra con cái cao to. Có thể các bạn chưa biết ra, có thể các bạn chưa biết bố mẹ lùn có thể. Trong rừng có nai, có thỏ, có sói, có hổ và rắn, có loài dậu đổ bìm leo, có loài nhảy bổ vào cắn, có loài ăn không nói có loài thừa nước đục thả câu. Ví dụ mình tử tế với người ta mà người ta không tử tế với mình thì mình cho nó tử luôn đi rồi mình tế. Anh sẽ thấy ngoài kia đấy bao cô gái như em, cũng cần tình yêu, cần được hiểu, cần một chút nuông chiều. I don't wanna let you go, cause I know I love you so. Vì cuộc đời chẳng có gì ý nghĩa khi mà không có anh. Trời đang nắng thật dưng lại mưa, mùa đông liệu đã về chưa, hay là anh đã mang mặt trời đi mất. Cà phê đang thật đắng mà em vẫn em thật ngon thật ngon, dù em đây chỉ thích đồ ngọt. Three things in this world: sun, moon, and you. Sun for morning, moon for night, and you forever. Làng lá thì ok, đi ra đập đá thì hơi phê, cánh nghe thằng chí mà hết biến thái thì lại thấy chuyện. Lượt trên mặt ngươi tao như cơn sóng, chân của tao còn xéo khi này kỷ của tao đang phóng. Kể từ khi tao bắt đầu rap không mày. Tôi chụp ảnh cho con bạn. Khi con bạn chụp ảnh cho tôi. Bà ơi bà, tôi mới mua cái này nè, bà nói rằng chắc bà không có đâu. Ủa bà mua gì vậy? Cho tôi coi với coi. Đây là cái bộ đồ chơi chỉ đèn. Này nó có con hoa câu cổ vậy. Đây nè, cây chúng ta rồi. Này nó có thể lăn được luôn á. Và đây là cái đồ đựng bút. Đây là cái đồ để bôi. Đó. Còn đây là những cái hàng. Còn đây là hai chiếc để gắn vô cái con. Cái miệng rộng của con hoa câu cổ này. Có nhiều cái bạn ở này, xanh lá cây không? Một da, màu đỏ, màu xanh dương.
Bây giờ tôi sẽ vẽ cho mấy bạn cô nè. Con cá heo đó. Đây đây là hòn đảo của tôi nè. Trước tiên là con bạch tuộc nè đây. Tiếp theo là con cua, con cá, con rùa, con cá heo, con cá hề, cá dồi. Mấy bạn ơi, dùng nước phát hiện cái này hay lắm. Two, three, four. Doom tech, tech, doom tech, doom tech, tech, doom tech. Anh thương tâm thân nắng mưa dài dầu, thương em bé con bé nghiêng nghiêng đầu. Thằng trai làm cha gió xuân ngoài kia, đi lên người lo bỏ con mình ơn. Tiếp theo là một loại kẹo công chúa nha.
mấy bạn và cái này nó cứu rồi và cứu sao đây. Nghe nó rồi. Để coi anh nhân vật nào đây. Trong tất cả những nhân vật này ý để chúng được em lật lật nào. Em lật lật này đúng không? Này dễ thương không mấy bạn ơi. Mấy bạn đây mình sẽ mở ra. Wow. Người ta có cho viên kẹo nha mấy bạn. À, trong đây là có viên kẹo luôn. Đây, nó cho tiết cơm kê nè. Mình đi đâu ăn thử hai loại kẹo này đi. Bây giờ ý sẽ ăn thử kẹo này ngon không nha. Mình sẽ ăn kẹo này và cái gì này. Ngon. Con cứ ăn dí được không chị? Vì xanh. Ăn thử cục còn hồng lên nó có vị gì. Vì giống nha mấy bạn. I love you, I trust you, and I love you, and I love you, okay? This is the phonic song. Got us reading all day long. This is the phonic song. Dễ như vậy mà con không làm được hả cô? Nhưng không biết thì làm sao mà làm. Nếu gặp những câu chưa làm được thì con phải ráng suy nghĩ nhiều hơn nữa chứ. Sao lại bỏ cuộc như vậy hả? Con giống ai mà ngu quá vậy trời. Con giống ai được bây giờ? Con là con của ba mẹ. Thật dưng lại mưa. Mùa đông liệu đã về chưa? Hay là anh đã mang mặt trời đi mất? Cà phê đang thật đắng mà em vẫn. Em thật ngon thật ngon. Dù em đây chỉ thích đồ ngọt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đừng trách con đò sang sông. Vì mình quá thích cậu rồi, phải làm sao, phải làm sao. Quá thích cậu rồi, phải làm sao, phải làm sao. Vì mình quá thích cậu rồi, phải làm sao, phải làm sao. Quá thích cậu rồi, phải làm sao, phải làm sao. Lè lè, lè lè. Lỗ xong đậu mới được đi lễ hội nha. Vì sao? Thôi khỏi con lựa xong rồi con đi lễ hội đây, bye bye. Em thích tóc chị, cảm ơn nha, chị mới mua đó. Chị thấy nó, chị thích nó, chị muốn nó, chị có nó. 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 Chị muốn nó là chị có nó. Chị ở mức tối thiểu, hỏng chấm tối đa. Tại vì tối đa thì cậu sẽ đá tôi. Vì mình quá thích cậu rồi, phải làm sao, phải làm sao. Quá thích cậu rồi, phải làm sao, phải làm sao. Chúng ta là gì? Chúng ta là lũ quỷ ở tận rừng xanh, ở tận núi cao, ở tận suối sâu. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. I like pink. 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 Oh my god. Thì đừng trách con đò sang sông.